Rồi hello anh em nha. Hôm nay em lên cho anh em 20 cây Zippo. Chủ đề đẹp không nha anh em. Đây. Chung ngày hôm qua anh em chốt không đủ, nay em lên một lót. Lên một lót 20 cây luôn cho anh em lựa cho đã ha. Ngày hôm nay thì em sẽ lên chủ đề nói về Liberty nha anh em. Chủ đề nói về Liberty với lại Thư. Được rồi. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ủa sao có 15 cây vậy ta? Đây, 20 cây. Cho anh em lựa cho đã ha. Rồi, quy tắc giao dịch bên em vẫn như cũ nha anh em. Chỉ khoan đủ thì em bao ship ha. Ship code thì cọc giúp em 100.000 em đi hàng nha anh em. Rồi đầu tiên thì em lên cho anh em cây này đi. Xì lim 2 la mã nha anh em. Xì lim 2 la mã trơn. Có cắn ha. Là 2 la mã như 86. Nó sử dụng gột 2 la mã chỉnh luôn rồi ha anh em ha. Gột 2 la mã chỉnh luôn. Đó. Đó. Đây thì nói chung là có cắn dăm nha anh em. Nói chung là nhìn anh em nhìn tổng thể là anh em biết, anh em hình dung ra được nó đẹp hay nó xấu nha anh em. Theo em cái này rất là ok nè. Nhìn hay méo. Em chua chỉnh cốt. Được rồi nè. Rồi mẫu số 1 nha anh em. Tám ít thì giá sẽ cao hơn tí nha nè. 250 nha nè. Rồi tiếp theo thì em sẽ lên cho anh em một cây xì lim. Nói chung cây này á, lớp bạc nó lên thôi nha anh em. Nó lên thôi. Nếu mà lấy máy mà đánh ra nha, lấy máy mà đánh ra nó sẽ như đây có cây màu bạc nào không ta? Đây, lấy máy đánh ra nó sẽ như vậy đây. Lộ giá luôn rồi. Lấy máy để đánh ra sẽ như vậy đây. Đó. Đó, anh em đánh ra thì anh em có thể một là lấy auto son, hai anh em có thể lấy máy chạy nhám quýnh ra. Thì auto son nó quýnh ra nó cũng được chứ nó không có gì hết. Lời lối ok nè anh em, lời thô nha anh em. Góc cạnh em thấy rất là liền lạc nè ha. Đó, rất liền lạc đẹp luôn. Màu bạc nha anh em. Bánh xe bán ha. Lớp bạc mạ rất là dày luôn. Cái này nói chung là không có cắn mớp nha anh em. Em thấy không có cắn mớp. Cái này đẹp lắm. Góc cạnh ok. Mẫu số 2 nha.
Giao lưu với anh em 250 nha anh em. Mẫu số 2 250 em dán lộn hay sao rồi. 250. Rồi xì liêm em lên 2 cây. Rồi tiếp theo lên cho anh em cây 95 này nè. 95 mạ Niken nha anh em. Mạ Niken ha, đít rất là đẹp nha. Sản xuất năm 95. Lề lỗ rất là ok nha anh em. Lắp mạ rất là đẹp luôn. Cái này được sử dụng lề thô nha anh em. Lề thô. Đây còn miếng này để tim lấy máy em quánh nha cho nó hết luôn nè. Quýnh không kỹ nè. Quýnh không kỹ tim lấy máy quýnh ra hết luôn. Rồi cây này vỏ cục trùng 595 nha anh em. Vỏ cục trùng 595 ha. Cái này nói chung là không có cắn mớp nha anh em. Đây có ga đồng nhẹ nè. Ồ ga đồng. Ga đồng thì bớt giá thôi. Rồi cái này 1995. Mẫu số 3. $450 nha anh em. Rồi tiếp tục em lên cây 06 cho anh em chơi. Cây 06 nói chung là nó có bị chóc lớp bạc ấy. Cái này còn keo anh em ơi. Không, cái này còn keo anh em. Đây lớp keo. Phải không ta? Ý không phải. Rồi cây này nói chung là không phải còn keo đâu, nó chóc cái lớp bạc rồi anh em ơi. Em lộn nha, em xin lỗi. Nói chung là tí xuống clip á, em quánh cho nó ra Niken luôn. Chung cái này mọi thuốc cho anh em chơi luôn. 06 nha anh em. Trời 06 của 02 bỏ ra luôn. Đây nữa em làm lại. Đây em coi gì. Đợi em tí nha. Cái này đi. Lên cây 01 cho anh em chơi. Cây 01 nha anh em. Đây đầu 01 nha anh em. Cái này rôm phía xước. Tình trạng cô cắn mạnh quá. Cái này em gõ ra được nè. Cái này em gõ cải thiện ra được nè. 01 đây có cắn ha. Cái này em lấy bụ gò đóng ra nó lên được. Guộc 02 vỏ 01 nha anh em. Guộc 02 vỏ 01. Bánh xe bán tổng thể nguyên zin nha anh em. Âm hay bánh bán. Tình trạng trên nắp nói chung là ok nha anh em. Nó có bị một điểm là chỗ này thôi. Em gõ ra được. Số 4.
250 nha. Dạng như bán cái ruột nặng cái vỏ nè. Lên cho anh em một cây hoa văn full nắp nha anh em. Cái này lúc trước nó là lớp mạ vàng. Cái này 96. Nói chung cây này có cắn nhẹ. Này có cắn. Rồi, ruột 96 luôn ha. Ruột 96, vỏ 96. Tổng thể nguyên zin nha anh em. Nguyên zin chưa sửa chữa thay thế gì hết. Âm không hay không dở nha nè. Mẫu số 5. $450. Mẫu số 6 em lên cây chủ đề gì đây em không biết ha. Cây này Liberty là 579 597. Mã Sapphire hay sao? Mã Sapphire đúng rồi anh em ơi. Mã Sapphire. Một hàng màu thuốc ha. Góc cạnh ok nè anh em. Cái này 05. Cái này do mồ hôi tay của em nó dính nè. Rồi, ruột 05 vỏ 05 nha anh em. Trùng tháng trùng năm nha. Trùng tháng trùng năm. Bánh xe bán tổng thể nguyên zin nha anh em. Âm chuông nha anh em. Mẫu số 6. Số 6. $320. Rồi em lên số 7 ha. Số 7 em lên cho anh em cây này đi, 1991 đi. 1991. Cái này thì mã bạc nha anh em, chủ đề Zippo, chủ đề thư Zippo ha. Phiên bản giới hạn là 0944. Đó, chủ đề Zippo full nắp. Một điểm cắn nha anh em. Đây có điểm nhỏ xíu nè. Do cái mồ hôi tay của em dơ nó lên bạc lên nước đó nè. Cạnh ok nha anh em. Lời chữ xéo 1991. Rồi cuộc mời giai đoạn 8893 nha anh em. Lưỡi gà chiều bắt góc giai đoạn 9x nha nè.
Rồi tổng thể nguyên zin, toàn bộ nguyên zin có cắn 1 điểm, 2 điểm, điểm nhỏ chỗ này nè, điểm bự chỗ này. Ngoài ra là ok nha anh em. Ít lồi chữ xéo. 91 nè, mẫu số 1 2 3 4 5 6, mẫu số 7 nha. Mẫu số em Zulu với anh em cây này 700. Tích lồi chữ xéo nha anh em, chủ đề thư giúp bô nha. 700 gắt rẻ nha anh em. Rồi tiếp theo em lên cho anh em một cái chủ đề Liberty. Đặc biệt Liberty cái này là nội địa Mỹ. Sản xuất 502 nha anh em. Sản xuất 502. Một 0214 chủ đề nữ thần tự do nha anh em. Thường cái dòng này á, nó thường nằm trên La Mã nhiều, ít khi nào để số lắm nè. Lâu một vậy lô về có 1-2 cây. Có một số điểm Ganiken nha anh em. Đây, dàn chỗ này đây. Nữ thần tự do Liberty. Trời guộc 07. Đây, bỏ lộn rồi. Nó đây. Tổng thể của nó là nguyên zin, chưa sửa chữa thay thế gì hết nha anh em nha. Cái này em bán 450 nhưng mà nó bị chấp Ganiken một số điểm nè. Thì cái này nói chung là em bớt cho anh em 50.000. Số 8 400. Rồi số 9 nha anh em. Số 9 em lên cho anh em một cây chủ đề Liberty, chủ nữ thần tự do nha anh em. Bản win đầu bằng đít bằng. Đó, tình trạng có dăm nhẹ nha anh em. Có dăm nhẹ nha. Đó, dăm nhẹ nha anh em. Cái này năm 94 nha anh em. 94. Bản win. Vỏ gục trùng năm 94 nha anh em. Đó, gục trùng năm 94. Bánh xe bán tổng thể nguyên zin nha anh em. Tổng thể nguyên zin, bánh xe bán. Dốc cạnh thì ok, có dăm một số điểm nhỏ nhỏ nè. Hàng qua sử dụng có dăm thì em sẽ bán giá rẻ cho anh em chơi nha. Chứ cây bản win này nó mà không cắn mớp nó cao lắm. Rồi mẫu số 9. Để cho anh em 500 mẫu số 9. Rồi tiếp theo là mẫu số 10 nè ha. Một chủ đề về chiếc xe nha anh em, xe container nha. Mạ bạc. Cây này là 1995. Chủ đề rất là hiếm nha anh em. Tình trạng không cắn mớp nha anh em. Không cắn mớp. Guộc 95 luôn. Guộc 95 ha. Cái này em chưa có đóng chốt. Em đóng chốt sau đấy ha. Một cái chủ đề sưu tầm ha. Tình trạng nguyên zin nha anh em. Cái này em chưa lên máy quánh, em cũng muốn để cho cái màu bạc tự nhiên với anh em. Để cho màu bạc tự nhiên của nó.
Mẫu số 10 1,1 triệu nha anh em. 1,1 triệu. Rồi tiếp theo lên cây 93 nè. Cây này đẹp nè. Liberty nữ thần tự do. Rất đẹp nha anh em. Lai nêu luôn cái gì á. Gần như lai nêu nha anh em. Cây này chăm xăng một lần xăng thôi. Cái lộn. Trời, 93 ruột gì trời. Mẹ ơi. Em bỏ ruột trùng 93 vô cho anh em nha. Em có ruột 93 đẹp lắm. Rất đẹp luôn. Gõ 93 luôn. Anh em nhìn cái vỏ của nó nha. Cái ruột 93 ngang ngửa với ruột này nha anh em. Đẹp ngang ngửa với ruột này nè, không khác gì hết. Bỏ lộn vô rồi. Ruột 93 nó cũng nguyên zin đó. Gõ 93 luôn. Đẹp luôn. Cái này vỏ như new, vỏ như lai new nha anh em. Em cho quay sử dụng ít đi ha, cho dễ nha. 1993 nè. $11 650 nha anh em. Nè em ghi đổi ruột nè. Rồi em lên 12. 12 em lên 91 nè. 91 bản win luôn. 1937 đầu bằng đít bằng, chủ đề đắp nổi Zippo. Đó. Zippo được mạ bạc nè, rất đẹp vậy nè. Góc cạnh ok nè. Bánh xe bán tổng thể nguyên zin nha em. Rồi ruột 92 luôn. Ủa 91, ruột 91. Ruột gõ luôn nha em. Cái ruột này ruột gõ luôn á. Nè, món 550. 91 mẫu số 12 nè. 550k luôn. Chủ đề đắp nổi nha anh em. Chủ đề đắp nổi chứ phải khác mòn đâu nha. Rồi đem lên cặp này đi. Cái này em bán một cặp nha anh em. Khi nào mà không có khách chốt một cặp thì em sẽ bán lẻ nha. Tại vì nó đi theo một cặp đẹp quá. Nó đi theo một cặp đẹp quá nên là bán lẻ nó uổng quá nè. 2012 luôn. Cái này phiên bản giới hạn là 250 này trên 300 nè. Cái này là 258 trên 300. Nó riêng về cái này thì nó không bao giờ nó có la mã nha anh em. Tại vào những cái năm 2012 á, thì hãng sản xuất ra lậu Zippo này nó sản xuất ra 300 cây. Đó. Hai cây này thì nó sẽ hai cây này thì nó ở em đâu là nó là của em rồi. Đó. Em mà lem thì em nghi là bạc khối luôn nha anh em. Đó. Một cây đen và một cây trắng nha. Hắc bạch vô thường nha anh em, rất đẹp. Rất đẹp luôn. Cái này em bán một cặp nha. Do anh em sưu tầm trước đi. Anh em sưu tầm, nếu mà không chơi thì em bán lẻ nha. Rồi 2012 này anh em. Đó.
Đây thì đây có cái bị cắn nè, cắn chỗ này nè. Rồi ra là ok nè anh em. Một cây ha. Rồi. Con này cũng 2012 luôn. Cái này trùng tháng trùng năm. Cái này được âm chuông. Cái này màu đen 300 con. Tình trạng cái này nói chung là không có cắn mớp nè, không cắn mớp. Một cặp như đây, một cặp. Bản 300 con nha anh em. Clip này nó hơi dài một tí, em đăng nhiều cây. Rồi một cặp nè. Thôi em khỏi ghi ra mẫu số 12 phải không? Bây giờ em lên mẫu 13 nè. Cái này là hai cặp 13 nè. 13 trên 2 1100 1100. Đó, một cặp nha anh em. Nè, 1100 là hai cái nha chứ không phải một cái nha anh em. Một cặp nó là 1,1 triệu á, là 550 nha một cái á. Mà em bán nguyên cặp là 1,1 triệu nha. 13 rồi 14. 14 em có một cây thư. Chủ đề nói về chúng ta cầm Zippo bằng một tay, mở nắp ga, quẹt, rồi nói cái chống gió gì đó. Nãy mới dịch, em mới câu bán dịch luôn đó. Đó. Đó là cái này là thư là của hãng Zippo gửi cho khách hàng, nói về quy trình hoạt động của cây Zippo. Đó. Cây này sản xuất năm 2000 nha anh em. Tình trạng rất đẹp. Tình trạng rất đẹp nha anh em. Rơm bóng thì phải chịu shifter rồi. Rồi vỏ cục trùng năm 2000 đặc biệt. Cái này là trùng tháng trùng năm. Một 2000 nó là một đơn chứ không phải một kép nha anh em. Một đơn luôn nha. Nó rất là hiếm luôn. Chỉ vài tháng, 1-2 tháng thôi. Tổng thể là nguyên zin, chưa sửa chữa thay thế gì hết nha anh em. Mẫu số 13 đúng không? 13 giờ lên 14. 14 vô lưu với anh em. Cái này 650 nha. Một cái chủ đề sưu tầm nha anh em. $14 650. Rồi em lên 15 nè. 15 em lên cái này cho anh em chơi đi. 15 em lên cây 04 nha anh em. Cây 04 tình trạng không cắn không móp ha. Không cắn không móp. Không cắn không móp. Rồi vỏ cuộc trùng 504 luôn, trùng tháng trùng năm luôn nha anh em. Trùng tháng trùng năm. Âm chuông nha anh em. Tổng thể của nó là nguyên zin, chưa sửa chữa thay thế nha. Cây này không cắn không móp, rất đẹp nha anh em. $15 300.000 cho anh em chơi luôn.
Rồi 16 em lên cây này. Một cây rôm phây xước luôn. Tình trạng là không cắn mớp với anh em, cũng rất là đẹp nè. Đây nhẹ nhẹ chỗ này một cái này nè. Mà nhìn kỹ thiệt kỹ mới thấy á. Anh dâm dâm nè. Đó. Ngoài ra là ok nè, mặt sau nước của rôm còn nguyên. Rồi cái này 06, vỏ gục trùng 506 nè. Tình trạng nguyên zin nha anh em. Chưa sửa chữa thay thế gì nha. Bánh xe bén. Cái này em mà làm cho nắp thì nó không có âm nha anh em. Chơi theo kiểu sưu tầm của nó nha. Cái này em để cho anh em giá là 3 xị luôn. 3 xị cho anh em nhìn chơi luôn. 16 nè. 3 xị nha. 3 xị cho anh em chơi luôn nha. Rồi em lên cây 17 nha. 17 em có một cây Winteger đầu bằng đít bằng phiên bản chặt gốc ghép 1937 nha anh em. Tái bản 1957. Tái bản 1937. Cái này được sản xuất năm 2000, tình trạng có cắn dăm chỗ này. Ha. Này. Đó. Trên nắp còn khá là ok nè anh em. Rồi cái này guộc 2000 nha anh em. Guộc 2000, vỏ 2000. Là đúng 1 tháng luôn. Cây này 16 là 17. 17. Để anh em cây này 4 xị cho anh em chơi luôn. Một cây 2000 nha anh em, 400.000 thôi. Rất rẻ nha anh em. Rồi, cây này lên cho anh em một cây này niêu luôn cái gì mà. Rồi một cây light new nha anh em, chưa có qua lửa đâu. Light new em cho là light new đi nha. Anh em nhìn ở trong vàng khè luôn. Rất đẹp anh em, sản xuất 505. Đó. Này chủ đề hai mặt. Nói chung cái này không cắn mớp đâu. Không cắn mớp đâu. 05 vỏ cục trùng nha anh em. Đó, cái này cũng đẹp lắm á. Nè, anh em nhìn trong nè. Rất đẹp. Không 3 17 nha. Ủa 18 rồi hả? 14, 15, 16, 17. Rồi cái 18. 4 xị nha anh em, 18 400. Rồi bên 19 nè. Lên 19 em có một cây đồng nguyên khối. Đồng nguyên khối mạ vàng xi bụi nha anh em. Mạ vàng xi bụi là sao? Mạ vàng xi bụi tức là nó phủ một lớp vàng nhẹ, nó gọi là lớp keo á anh em. Lớp keo lớp keo phủ ở ngoài bên lớp brush nha anh em. Đó, lớp keo xi bụi nha anh em. Anh em không thích có thể đánh cái lớp keo này ra cũng vẫn được nha anh em. Ở trong nó là brush rin, đồng rin. Đó. Và đồng rin không phải là xả keo hoặc là xả sơn, nó giá trị nó thấp hơn những cây mà Sonic Rat đâu anh em. Nó cũng là một loại thôi anh em, nó không khác gì đâu. Nó không phải là đồng xả là nó ok. Còn ngoài ra thì tất cả đồng rin là nó mạ anti-wear nè, mạ vàng xi bụi nè, mạ copper, đồng mạ copper,
Đó, này vậy là lớp keo ở ngoài thôi, phủ lên lớp đồng thôi. Nó là bờ đắt zin đó, một con đồng nguyên khối zin đó, chủ đề thư Zippo ha. Rồi cây này thì sản xuất năm 97 nè. Ủa 96 sản xuất năm 96 anh em. Ruột vàng nó còn khá là đẹp luôn. Tổng thể nguyên zin, chưa sửa chữa thay thế gì nha anh em. Đó, một cái đồng zin thôi. Anh em không thích cái lớp keo này á, em hỗ trợ anh em làm sạch sẽ nó luôn, đẹp luôn. Nó 750k thôi anh em. 19 nè. 750k. Hỗ trợ anh em đánh cái lớp này ra luôn, làm đẹp đây luôn. Còn anh em muốn để gì thì để nha. Anh em thích kiểu chơi kiểu xi bụi thì cứ để gì ha. Đó. Rồi em lên đây, em có cây này em lấy luôn đi. Cây này em thấy đẹp quá, em để mọi thuốc nè anh em, mà em bán luôn. Đó. Mấy trăm mồi hồi sáng à. Cây này 92. Ủa cây này 91, cây này 91. Chủ đề sinh carbon nha anh em, không cắn không mấp, đẹp, nhảy lửa lắm. Rồi lên cây này luôn đi cho chẳng 20 cây. Rồi ruột mờ giai đoạn nha anh em, ruột mờ giai đoạn 8893 nha. Tại vì hôm bữa cái zip của em để đâu mất tiêu, lấy cái này ra xài, mới xài sáng, mấy trăm xăng sáng anh em. Rồi cái này em giao lưu với em mẫu 20 nè, 650 luôn. Mua cái này về lấy cái lọc của em đó, em làm ăn lọc với lắp độc lái lắm, anh em mua cái này về lấy cái lọc của em đó. Rồi em lên 20 cây Zippo nha anh em. Anh em ưng thì anh em nhắn cho em nha. Hôm nay em lên rất là nhiều luôn cho anh em mình chơi thoải mái luôn, thoải mái lựa luôn. Hôm qua đăng 15 cây anh em chốt không đủ, anh em lên 20 cây. Nếu như mà clip hôm nay á, anh em chốt không đủ, ngày mai em sẽ đăng 25 cây cho anh em chơi luôn. Được gỡ nha anh em. Rồi anh em ưng cây nào cứ việc nhắn cho em nha, anh em thoải mái mà chọn, không sợ hết hàng đâu anh em. Rồi tạm biệt anh em, hẹn anh em ở clip tiếp theo nha anh em. Bye bye anh em nha.